Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món cá rim sốt rất ngon và cách để chiên cá lớn sao cho cần ít dầu nhất có thể mà cá vẫn chín vàng đều, không bị cháy, không dính chảo và không văng dầu luôn ha. Cách làm đơn giản nhưng hiệu quả. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để làm món này, các bạn chọn cá to sẽ có nhiều thịt và ngon hơn. Con cá này khoảng 800 gram đó, mình mua đã được làm sẵn như thế này. Các bạn dùng kéo cắt vây trên bỏ đi ha, vì nếu để khi chiên áp chảo dễ bị cháy lắm. Vây bên và phần đuôi thì mình để cho đẹp ha. Các bạn nhớ chú ý phần bụng bên trong nha. Dùng dao cắt cái màng mỏng này, rồi lấy hết phần máu ứ sát ở xương sống cá. Lấy cho kỹ nha các bạn vì nó rất là tanh luôn đó. Sau đó mình rửa với muối pha loãng và rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Rồi các bạn dùng khăn giấy bếp lau khô cá bên ngoài lẫn bên trong bụng cá luôn ha. Tiếp theo các bạn khứa cá để khi mình áo sốt cá dễ thấm hơn. Đặt dao nghiêng khoảng 45 độ. Cắt từ dưới phần đuôi lên nè. Độ sâu vừa phải khoảng hơn 1 cm là được ha. Các bạn khứa đều tay, khoảng cách đều nhau khoảng 2 cm là vừa. Ngoài cá điêu hồng, các bạn dùng cá chẽm nè, cá troi bass, những loại cá ít xương hôm sẽ dễ ăn hơn. Còn nếu cho trẻ em ăn thì các bạn lóc lấy phần phí lê cho an toàn hơn nha. Nguyên liệu thơm thì mình có ở đây là hành lá, mình cắt xéo phần đầu hành và một ít lá hành. Gừng thì mình cắt lát hoặc là cắt sợi cũng được ha các bạn. Dùng thêm một ít hành tím nè, cắt ra luôn. Tỏi thì mình cắt lát như vậy. Và thêm một ít ớt tùy theo độ ăn cay của các bạn ha. Tiếp theo mình cho vào cối một ít đầu hành lá nè, hành tím và vài lát gừng. Giã cho dập sơ. Rồi mình cho vào đây 1 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu nấu ăn. Dùng tay xoa đều lên mình cá. Xoa trong bụng cá luôn ha các bạn. Sau đó vuốt bỏ đi cái phần xác hành gừng để khi chiên không bị cháy nè. Con cá bây giờ không chỉ bán đi mùi tanh mà còn rất thơm luôn đó. Sau đó các bạn cho vào bụng cá một ít hành lá và vài lát gừng cho thơm ha. Mình pha sẵn sốt, cho vào đây 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh đường, 2 muỗng canh sốt cà, nửa muỗng cà phê tiêu, 6 muỗng canh nước lọc, 2 muỗng cà phê dầu mè. Trộn đều và mình để chút nữa mình sẽ dùng đến hen. Trước khi chiên cá thì mình rắc lên một ít bột bắp lên mình cá nè. Dùng tay xoa đều một lớp mỏng lên phần da giúp cá không bị dính chảo hay là tróc da khi chiên nha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình bắt đầu chiên cá. Cho vào chảo khoảng nửa chén dầu và thả vào một miếng tỏi nè. Khi phần tỏi sôi lên á, thì mình bắt đầu cho cá vào.
Mình để lửa nhỏ dưới trung bình ha, và mình chiên từ từ. Khi mới cho cá vào, các bạn tuyệt đối không xê dịch cá nha, để cho phần da cá nó săn lại ha. Sau đó khoảng 1 phút thì mình nhẹ nhàng di chuyển chảo nè, nghiêng chảo cho dầu dính đều lên phần đầu và phần đuôi cá. Nếu có chảo chống dính thì các bạn dùng ha, còn nếu không có thì các bạn dùng chảo nhôm thường xuyên chiên và làm theo cách của mình, chảo cũng sẽ không bị dính. Các bạn thường xuyên lắc chảo như thế này để làm giảm nhiệt của dầu tập trung ở phần đáy chảo, cá sẽ không bị cháy và bị dính. Đồng thời nhiệt lượng của dầu sẽ được phân tán đều ở phần đầu và phần đuôi, giúp cá chín đều hơn nha. Khi mặt dưới vàng rồi thì mình mới trở qua mặt còn lại và mình chiên giống như vậy luôn ha các bạn. Mỗi mặt cá thì các bạn chiên khoảng từ 5 đến 6 phút tùy theo cá lớn hay nhỏ nha. Cá vàng như vậy là được rồi nè, mình tạm vớt cá ra. Múc dầu ra bớt, chỉ chừa lại trong chảo khoảng 1 muỗng canh. Cho hành nè, tỏi, gừng, ớt vào. Xào lên. Khi nghe mùi thơm các bạn cho sốt vào. Sốt sôi thì các bạn tiếp tục cho cá vào. Mình sẽ rim cá với lửa nhỏ. Trong lúc rim thì các bạn múc sốt chan lên mình cá, cho cá thấm đều sốt ha. Mình rim trong khoảng 2 đến 3 phút. Sau đó các bạn múc sốt ra chén nè, cho cá ra đĩa. Và cái phần sốt này đó các bạn đun sôi lại phần nước sốt. Và mình pha thêm 1 muỗng cà phê bột bắp với 1 muỗng canh nước, cho vào sốt khuấy đều để nước sốt chúng ta có độ sánh nhẹ. Và mình chan sốt nóng lên mặt cá. Thơm quá luôn các bạn ơi. Món cá rim sốt của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Nhìn hấp dẫn chưa nè. Trang trí thêm vài lá ngò rí nè, ớt. Thịt cá dẻ và rất ngọt. Cá thấm sốt thơm lừng. Vị vừa ăn lắm các bạn. Món này các bạn có thể dùng với cơm hoặc bún đều ngon. Làm món nhắm thì hết sảy luôn đó. Hy vọng với mẹo nhỏ chiên cá này các bạn sẽ áp dụng được cho nhiều món khác nhau có sử dụng cá lớn để chiên, chứ không chỉ món này nha. Nếu thích cách chia sẻ cho mình một like nha. Bạn nào chưa đăng ký nhớ bấm nút đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở video kỳ tới nha.